Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ nói chuyện một chút về việc chọn sĩ quan của đầu trò chơi ở các máy chủ mới trong giai đoạn hiện tại. Ok. Rồi, sở dĩ tại sao lại có cái video clip này là bởi vì ở bản 8.2 vừa rồi chúng ta đã có sự thay đổi rất lớn là các máy chủ mới sẽ rút ngắn thời gian lại để lên đến hiện đại và mở các sĩ quan mới. Ngày xưa chúng ta là 182 ngày, bây giờ chỉ còn có 75 ngày chơi game thôi. Do đó là chúng ta bắt buộc phải có những lựa chọn rất cụ thể để làm bàn đạp tiến lên cái giai đoạn 75 ngày. Thế thì mình có làm một cái bài toán, làm một cái bài vote ở trên group của mình liên quan đến việc là với 100 ngày chơi game thì bạn đã có bao nhiêu sĩ quan max skill. Thì đa phần cái kết quả của cái bài vote đó đều chỉ ra rằng là họ chỉ có mỗi một cô nàng Percy. Ngoài ra thì còn có thêm anh chàng thủ hộ sự thật, đấy là đối với những người chơi có nạp tiền. Còn lại thì hầu như là không có gì. Đó. Thế thì cái vấn đề mấu chốt ở đây là cái khoảng thời gian mà nhà phát hành nó rút ngắn cái quá trình lên đến hiện đại của các bạn xuống. Còn có 75 ngày thôi, rút ngắn một lửa. Và tất cả các sĩ quan sẽ được mở khóa ở giai đoạn 75 ngày đó. Các bạn có thể nhìn thấy ở đây. Cho nên khi bản cập nhật 8.2 ra đời, chúng ta sẽ có một cái câu hỏi mới. Liệu rằng chúng ta có nên đầu tư vào các sĩ quan cổ điển hay không? Hay là chúng ta sẽ tích tượng vàng để chờ đợi cái sĩ quan của hiện đại? Đây là một câu hỏi rất lớn mà cần có sự thảo luận của rất nhiều anh em. Nếu như anh em đang xem video clip này thì hãy cho mình một cái câu trả lời và cái suy nghĩ của anh em ở giai đoạn hiện tại. Và nhớ là đặt mình vào vị trí của những người chơi cũ, của những người chơi mới. Chứ không phải là khi các bạn đã có đầy đủ lực để các bạn có thể đua được các sự kiện, làm được các event để có thể được tượng vàng rất nhiều. Thế thì mình theo cái tính toán của mình thì có lẽ nếu như từ ngày thứ nhất cho đến ngày thứ 100 thì trung bình một ngày các bạn có thể kiếm được từ 2 đến 3 tượng vàng. 2 đến 3 tượng vàng của sĩ quan. Đấy là trong trường hợp chúng ta không mua cái gói hàng ngày này. Các bạn không mua gói hàng ngày này. Nhớ, chỉ dựa vào tất cả những cái gì bạn có từ các nguồn free, từ các nguồn sự kiện và bạn không nạp tiền, thì mình nghĩ rằng là một ngày các bạn có thể kiếm được từ 2 cho đến 3 tượng vàng tính trung bình theo hàng ngày nhé. Như vậy là gì? Trong 100 ngày đầu tiên các bạn chơi game thì cùng lắm các bạn cũng chỉ có khoảng độ 200 đến 250 hoặc là 300 tượng vàng để làm vốn. Như vậy cái câu hỏi rất rõ ràng là liệu chúng ta có nên đầu tư tiết kiệm tượng vàng cho các sĩ quan 75 ngày hay là đầu game chúng ta đã chơi nó ngay từ đầu rồi? Đây là cái câu hỏi mà mình đã nghe ngóng và quan sát từ rất lâu mà hiện tại vẫn chưa có câu trả lời thích đáng để có thể làm video clip cho các bạn. Ok. Thế thì cái đó thì có lẽ là sẽ phải cần thêm thời gian để mình cần quan sát thêm là trong tương lai bản 8.3, 8.4 thì nhà phát hành có đưa thêm những cái nội dung mới để dành cho những người chơi mới hay không, để xem tốc độ kiếm tượng vàng của các bạn như thế nào. Bây giờ quay trở lại cái vấn đề. Đối với những người chơi mà vẫn muốn đầu tư vào trong số những sĩ quan ở đầu trò chơi để chúng ta có thể có những trải nghiệm nó dễ dàng hơn, để các bạn có thể giữ được cái ngọn lửa đam mê đến khi 75 ngày. Chứ còn nếu như chúng ta tiết kiệm tất cả mọi thứ, chúng ta không nâng cấp cái gì cả, thì đến liệu rằng là bạn còn có đủ liềm nhiệt huyết để chơi đến 75 ngày hay không? Bởi vì bạn ăn hành nhiều quá. Bạn hiểu ý mình không? Đó, cho nên là nhiều người chơi thì sẽ chấp nhận cái cảnh là thôi thì mình sẽ đầu tư một chút vào trong trò chơi game ở giai đoạn đầu của trò chơi để lấy lại cái cảm giác chơi game. Đó. Thế thì với cái số lượng tượng vàng ít ỏi mà bạn có thể kiếm được như vậy thì sĩ quan nào là sĩ quan đáng giá nhất để cho các bạn có thể đầu tư trong số những sĩ quan cổ điển này? Ngoại trừ thủ hộ sự thật là các bạn phải nạp tiền, mình sẽ bỏ qua anh chàng này sang một bên. Bây giờ những sĩ quan còn lại, Bạch Lang, Antonia, Tử Xá Úc Châu hay là Spanner
hay là cỗ máy chiến binh mùa đông, hay là cỗ máy tác chiến? Đó. Cái câu trả lời sẽ phụ thuộc vào bạn chơi đơn vị nào trong tương lai. Thế nhưng cái việc mà trả lời câu hỏi đó đối với những người chơi mới thì sẽ rất khó khăn, bởi vì họ vẫn còn chưa định hình được tương lai của họ sẽ có những đơn vị nào. Ngay thời điểm này thì có thể là trực thăng là hot meta, hot trend, nhưng đến khi các máy chủ này đạt 75 ngày thì liệu rằng nó còn là hot trend không? Nếu như mình không chơi pháo, không chơi chủ đạo về pháo mà chỉ thích chơi bộ binh hoặc thích chơi xe tăng thôi, thì liệu rằng có nên đầu tư vào Antonia Shevchenko không? Đây là một trong số những câu hỏi rất nhiều để xoay quanh vị tướng này, cái phần nâng tướng này. Bởi vì sao? Bởi vì khi các bạn lựa chọn sai là khả năng các bạn sẽ phải đi con đường sai. Mà đi con đường sai thì chúng ta cảm thấy là nó sẽ nhạt nhẽo, nó sẽ chán nản và các bạn sẽ chán trò chơi và sẽ nhảy server. Như thế thì mình không mong muốn tí nào cả. Ok. Rồi, thế thì ở đây mình có một lời khuyên, tức là một cái best recommend rất cao mà dành cho anh em ở các máy chủ mới sau cái bản 8.2 này, ví dụ từ 60, 61, 62, 63 trở đi. Đó là anh chàng này. Mình khuyến khích rất cao các bạn có thể lựa chọn anh chàng này là sĩ quan đầu tiên các bạn nâng cấp để max skill. Thay vì các bạn tích lũy tượng vàng vào để đợi đến 75 ngày thì các bạn boom, thì các bạn có thể hoàn toàn đầu tư tượng vàng vào anh chàng này. Anh chàng này là một anh chàng mà các bạn có thể mua ở trong shop liên minh. Đấy, cái shop liên minh này này. Đấy, các bạn cày điểm sự kiện, sau đó mua cái shop này. Cố gắng mỗi tuần các bạn mua được 20 tượng vàng. Sau đó kết hợp với tất cả những cái tượng vàng mà chúng ta có, chúng ta đầu tư vào anh chàng này lên max skill sớm nhất có thể. Thế thì khi mà max skill sớm nhất có thể, chúng ta sẽ chơi cặp bài là gì? Percy, cô nàng Percy miễn phí cộng với anh chàng cỗ máy chiến tranh. Tại sao mình lại recommend anh chàng này? Nó có một vài lý do như thế này. Thứ nhất là anh chàng này là một anh chàng của sĩ quan linh hoạt. Linh hoạt là gì? Các bạn có thể triển khai anh chàng này vào tất cả các đơn vị trong trò chơi, bao gồm là pháo binh, bộ binh, xe tăng và trực thăng. Đấy, sau này là trực thăng. Xe tăng hạng nặng các bạn cũng triển khai được, và xe tăng hạng trung cho giai đoạn đầu trò chơi vẫn ok. Tức là tất cả các đơn vị, thậm chí nếu sau này bạn thích chơi bộ binh thì anh chàng này cũng vẫn rất tuyệt vời. Đấy ạ. Cái thứ hai là anh chàng này sẽ cực kỳ hữu dụng cho đến thời điểm 600 ngày chơi game. Mình nói là 600 ngày chơi game ở trong trò chơi game này luôn. Đó, tại sao lại như vậy? Bởi vì bạn hình dung là bạn kiếm được tượng vàng rất lâu, cho nên là anh chàng này đầu tiên sẽ là cái co chính của các bạn, co thứ nhất. Đấy, sau khi các bạn có đủ tượng vàng để nâng cấp sĩ quan thứ hai thì anh chàng này sẽ rơi sang co thứ hai, hoặc thậm chí là sẽ đi kèm với sĩ quan chính của các bạn, và thay vào đó là Percy sẽ xuống co thứ hai. Đó, ví dụ lên đến 100 ngày các bạn có đủ điều kiện thêm, hoặc đến 200 ngày các bạn đủ điều kiện thêm, bạn nâng thêm một sĩ quan nữa là chuyên về trực thăng chẳng hạn, ví dụ cô nàng nữ thần chiến tranh này, thì vẫn phù hợp với anh chàng cỗ máy chiến tranh kia. Đó, nó là một cặp bài rất dễ chơi và rất dễ kiếm. Đó, để các bạn có thể chọn lựa ở đầu trò chơi một cách dễ dàng nhất. Đó, là bởi vì là anh chàng này còn có khả năng rất dễ kiếm nữa và rất dễ max skill. Đó, ngoài ra thì chúng ta có thể sở hữu anh chàng này thông qua cái quầy rượu. Và mình sẽ hẹn gặp lại anh em ở trong video clip là so sánh đánh giá tác động của quầy rượu thường, quầy bia thường và quầy rượu, cái nào lợi hơn dành cho những anh em ở server mới. Đó, còn các bạn đừng nghe những anh em server cũ, bởi vì khi cái bộ tướng của các người chơi đó đã đầy hết rồi, người ta không còn lựa chọn nào khác thì người ta mới tập trung vào sĩ quan quầy rượu. Còn bây giờ mình vẫn còn đang lẹt đẹt mọi thứ, chưa có cái gì ra hồn, thì cái đó các bạn có thể cân nhắc được, được chưa? Đấy, thế thì chốt lại video clip này của mình có mấy câu hỏi dành cho các bạn. Cái thứ nhất là các bạn lựa chọn việc tiết kiệm tượng vàng trong 75 ngày đầu tiên. Mình không tích lũy cái gì cả, mình không tiêu tốn một cái gì cả, mà tích lũy lại để đầu tư cho sau 75 ngày. Cái thứ hai là bạn đầu tư vào trong tượng vàng cho các sĩ quan cổ điển, thì bạn lựa chọn sĩ quan nào, được chưa? Và lý do lựa chọn sĩ quan đó là gì? Đấy. Còn ở góc độ cá nhân của mình thì mình vẫn khuyến khích các bạn lựa chọn cỗ máy chiến tranh. Đi với pháo, cặp với Antonia rất tốt.
Sau này các bạn có thể chơi khi mà đến 75 ngày các bạn thích chơi pháo chẳng hạn, thì các bạn có thể cặp với anh chàng Thiên Lý Nhãn hoặc là Ngọn Lửa Bạch Kim, rất phù hợp với pháo. Còn nếu các bạn thích chơi về đường bộ binh thì các bạn cũng có thể cặp với anh chàng Ngôi Sao Cô Đơn này để đi theo đường bộ binh, hoặc là anh chàng Pháo Đài Thép này cũng rất ổn để đi theo đường bộ binh. Còn nếu như bạn thích chơi về trực thăng thì bạn có thể nâng cấp để đi kèm với Nữ Thần Chiến Tranh. Đó nhé. Còn bạn thích về các đơn vị MBT, xe tăng chiến đấu chủ lực, bạn cũng có thể lựa chọn cô nàng Nữ Bá Tước Gai, vừa công vừa thủ, rất là toàn vẹn. Được chưa? Đó là cái lý do mà mình khuyến khích các bạn có thể cân nhắc lựa chọn anh chàng này để cho giai đoạn đầu của trò chơi các bạn có thể dễ dàng chơi hơn rất nhiều. Đó. Quên, còn cảm ơn bạn IP Kaiser thuộc Liên minh IP đã cho mình mượn tài khoản để có thể làm được video clip này. Nếu thấy video này có ích, hãy chia sẻ và cho nó một like. Cũng đừng quên đăng ký kênh và bấm chuông để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của Hatch Game. Trên màn hình là một số video hay ho khác dành cho các bạn. Hãy lựa chọn và nhấn vào nó để tiếp tục thưởng thức. Hatch Game xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.